Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 28 tháng 9 năm 2003. Chúng ta đang tại sân thượng trong khóa tu mùa thu. Hôm thứ Năm chúng ta đã đặt ra câu hỏi là nếu chúng ta không biết được cái gì có thể làm cho chúng ta có hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại, thì làm sao chúng ta biết được cái gì sẽ làm cho ta có hạnh phúc trong tương lai? Câu hỏi đó rất là quan trọng. Và câu hỏi đó nó có liên hệ tới câu hỏi là hạnh phúc trong hiện tại có thể có được hay không? Chúng ta có đủ những cái điều kiện để có hạnh phúc trong hiện tại hay không? Trước hết chúng ta hãy thử định nghĩa thế nào là hạnh phúc. Hạnh phúc trước hết là một cái cảm thọ. Cảm thọ ta gọi là lạc thọ, pleasant feeling. Nhưng mà một cái lạc thọ chưa hẳn đã là hạnh phúc. Khi mà chúng ta nhìn các em bé đang nô đùa một cách rất là vô tư, không có luyến tiếc quá khứ, không có lo lắng tương lai, thì chúng ta thấy như là các em đang ở trong thiên đường. Thì cố nhiên là đó là hạnh phúc, nhưng mà không biết các em có biết là các em đang hạnh phúc hay không. Vì vậy cho nên having a good time, đang nô đùa, đang rong chơi, không có lo lắng, chưa hẳn đó là hạnh phúc. Vì nếu mình không biết là mình đang có hạnh phúc thì cái đó chưa phải là hạnh phúc. Có nhiều người đang sống trong những điều kiện rất thuận lợi, không có vấn đề, không có lo lắng, không có sầu khổ, mà đáng lý ra là những người đó có hạnh phúc. Nhưng mà tại vì những người đó không có ý thức rằng họ đang hạnh phúc, cho nên cái đó coi như là chưa phải là hạnh phúc. Vì vậy cho nên chúng ta không có thể định nghĩa rằng hạnh phúc là một cái cảm thọ ý chịu, một cái lạc thọ. Chúng ta có thể định nghĩa là hạnh phúc là ý thức là mình đang có lạc thọ. Lạc thọ chưa phải là hạnh phúc, mà ý thức rằng mình đang có lạc thọ thì mới thiệt là hạnh phúc. Nhưng các em bé đang nô đùa trong thiên đường, các em không biết là các em đang có hạnh phúc. Chỉ khi nào các em lớn lên và mất cái thiên đường đó rồi thì các em mới biết rằng các em đã từng có hạnh phúc. Và vì vậy cho nên cái yếu tố chánh niệm là yếu tố căn bản. Nếu mình hạnh phúc mà mình không biết là mình đang hạnh phúc thì cái đó chưa phải là hạnh phúc. Vì vậy mình có thể tạm đưa ra một cái định nghĩa tạm thôi. Hạnh phúc tức là ý thức được, là cái ý thức rằng mình đang có một cái lạc thọ. Nhưng mà định nghĩa đó nó không có tuyệt đối. Tại vì có thể mình đang không có lạc thọ, nhưng mà mình vẫn có hạnh phúc như thường. Ví dụ mình đang khuân vác một cái gì đó nặng, nhưng mình nghĩ rằng mình khuân vác như vậy đem lại hạnh phúc cho bản thân, cho người thương của mình. Thì trong khi đang khuân vác một cái nặng, mình cũng có thể có hạnh phúc. Và cái thọ lúc đó không hẳn là lạc thọ, nhưng mà cái ý thức được, cái ý thức rằng mình đang làm một cái gì có ý nghĩa
nó do tình thương nó xúc tác. Trong lúc đó tuy là nó có một cái giống như là khổ thọ vậy, tức là có sự cực nhọc, không được nghỉ ngơi, nhưng mà tại vì nghĩ tới rằng cái này sẽ tạo ra hạnh phúc cho người thân của mình, cho những người thân của mình, và mình đang làm công việc có ý nghĩa, thì lúc đó trong tâm nó có một cái lạc thọ. Cái lạc thọ nó có thể đi đôi với cái khổ thọ mà mình đang chịu đựng về thân xác, thì cái đó cũng là hạnh phúc. Các vị Bồ Tát đang lăn mình vào trong những cái hoàn cảnh khổ đau để mà cứu trợ, để mà cứu vớt, thì tuy là họ đang bị cái sức nóng của chiến tranh, của áp bức của nghèo khổ nó đè nặng, nhưng mà tại vì họ có cái tâm trí của đại bi đại từ, cho nên họ cũng khổ đau và họ có hạnh phúc. Vì vậy cho nên hạnh phúc không có thể được định nghĩa chỉ là lạc thọ. Trong tâm vị Bồ Tát đó, nó có sự an ổn, nó có cái tình thương, và khi mà có cái an ổn, cái tình thương đó, thì dù có những khổ thọ thì vị Bồ Tát vẫn chịu đựng được rất dễ dàng, bởi vì Bồ Tát có hạnh phúc trong khi làm những công việc nặng nhọc như vậy, ở trong những cái hoàn cảnh khó khăn như vậy. Tại vì cái ý thức rằng mình đang làm một cái gì đáng làm, mình đang làm được một cái gì cao quý, có ý nghĩa, có lợi ích cho cuộc đời, thì cái ý thức đó nó đem tới hạnh phúc. Cho nên định nghĩa hạnh phúc là một cái lạc thọ, là một cái định nghĩa hẹp hòi, quá đơn giản. Thì cái tâm mình đóng một vai trò rất quan trọng, và cái tâm mình nó không phải chỉ là lạc thọ, chỉ là cảm thọ. Ở trong cái văn chương văn học Phật giáo thì chữ lạc nó thường đi đôi với chữ an. An lạc, an có nghĩa là bình an, peace, và lạc nó có nghĩa là hạnh phúc. Thì cái hạnh phúc nó thường đi đôi với cái an. Vì vậy cho nên khi mà không có an á, thì cái chưa hẳn đã có lạc. Dù mình đang uống rượu, dù mình đang ăn những thức ăn rất là ngon, dù mình mới trúng số độc đắc, mà nếu tâm mình không có an thì cái đó chưa hẳn là lạc. Có những người trúng số độc đắc và nghe tin mình trúng số độc đắc thì mình ngất xỉu, tại mình chịu đựng không nổi cái tin mừng đó, là trong tâm không có an. Vậy cho nên nếu trong tâm không có an thì cái đó nó chỉ là một cái sự xúc tác, một cái excitement, một cái sự kích động. Và nếu nó là sự kích động thì trong đó nó không có cái an. Mà nếu không có an thì đó không thực sự là cái lạc. Trong khi mình theo đuổi và hưởng thọ những cái dục, ví dụ khi mình đang ăn một cái gì đó, đang uống một cái gì đó, đang có những cái liên hệ xác thịt với một người khác,
thì có thể trong khi ăn cái đó, uống cái đó, có cái liên hệ xác thịt đó, nó có cái cảm giác mình cho là lạc thọ. Nếu uống rượu hay là hút thuốc hay là sử dụng ma túy hay là giao hợp thì nó có một cái lạc thọ, nhưng mà trong cái lạc thọ đó mình tự hỏi nó có cái an hay không. Nếu không có an thì cái đó không hẳn là lạc, và mình đang bị một cái ngọn lửa nó đốt cháy. Ngọn lửa đó là ngọn lửa dục, ham ăn, bị chìm đắm trong biển vị mênh mông đó. Thì đó là một cái dục. Ham nghe hát, nghe nhạc rock, nhạc he hay là nhạc tình sâu thì đắm chìm trong cái biển thanh mênh mông. Đó là một cái dục. Và trong khi mình hưởng thụ những cái hình, những cái hương vị đó, những cái âm thanh đó, thì trong người mình bị thiêu đốt bởi cái dục. Và nếu có ngọn lửa của sự đam mê, ngọn lửa của dục đốt cháy, thì tuy mình có thể diễn tả được cái đó là một cái lạc thọ, nhưng cái lạc thọ đó không phải là hạnh phúc. Tại vì không có cái yếu tố an ở trong đó, và không có an thì không có lạc. Vì vậy cho nên trong cái ngôn từ đạo Bụt đó, là luôn luôn an nó đi đôi với lạc, an lạc và yên vui. Nó không có yên thì nó không có vui, an vui. Cho nên mình có thể nhận diện ra được cái gọi là chân hạnh phúc và cái không phải là chân hạnh phúc. Và người đời thì chỉ muốn có những cái cảm giác lạc thọ thôi. Và người đời ít khi để ý để phán xét coi thử là cái đó có thiệt là lạc thọ, có thiệt là hạnh phúc không. Là tại trong cái lạc thọ đó nó có cái yếu tố của sự bất an, của cái sự đốt cháy, và cái đó không phải là hạnh phúc chân thực. Tại vì cái giây phút của khoái lạc đó, cái giây phút của lạc thọ đó, nó có thể kéo theo những giây phút của sự khổ đau. Ví dụ như là mình buồn quá, mình đi uống rượu. Thì trong khi uống rượu mình bớt buồn, mình nghĩ là có hạnh phúc. Nhưng kỳ thực sau khi mà uống rượu nhiều rồi thì mình sẽ có những cái khổ thọ. Nó sử dụng ma túy cũng vậy, hay là đắm mình trong sắc dục cũng vậy, để quên bớt những khổ đau, để quên bớt những cô đơn. Nhưng mà sau những cái hưởng thụ dục lạc đó thì những khổ đau nó hiện hình ra rõ ràng hơn trước. Và vì vậy cho nên những cái giây phút đó không thể được định nghĩa là những cái giây phút thật sự hạnh phúc. Tại vì nó là nền tảng, nó là nguyên nhân của những cái giây phút khổ đau sau này, những cái khổ thọ sau này. Bây giờ chúng ta xét cái liên hệ giữa khổ và lạc, tức là khổ đau và hạnh phúc. Sau khi đã xét cái liên hệ giữa lạc và lạc thì chúng ta xét cái liên hệ giữa khổ và lạc. Lạc và lạc tức là có lạc và có lạc. Có lạc chân thực và có lạc không chân thực. Có hạnh phúc không chân thực và có hạnh phúc chân thực. Bây giờ chúng ta xét cái liên hệ giữa khổ và lạc. Khổ nó đóng một vai trò rất là quan trọng để tạo ra cái lạc. Và nếu không có khổ thì không có lạc. Ví dụ như khi chúng ta không có đói, không có biết đói là gì, thì chúng ta không có thấy được cái hạnh phúc của sự ăn ngon.
Khi chúng ta không biết lạnh là gì thì chúng ta không biết được cái hạnh phúc của cái sự ấm áp. Vì vậy cho nên hạnh phúc là một cái gì chỉ có thể nhận diện được trên cái bối cảnh của khổ đau mà thôi. Bối cảnh tiếng Anh là background. Cũng như là khi mà chúng ta đi ngoài trời nó lạnh buốt và chúng ta mở cửa đi vào trong thấy nó ấm quá, dễ chịu quá, hạnh phúc quá, thì cái hạnh phúc khi bước vào nhà là nó do cái đau khổ bị chịu lạnh ở ngoài trời. Nhưng mà nếu chúng ta ở trong nhà được chừng 10 phút hay là 15 phút thì chúng ta quên đi cái cảm giác đó và chúng ta không thấy hạnh phúc nữa. Chúng ta phải ra ngoài để cho nó lạnh rồi đi vô mới thấy hạnh phúc lại. Đó là điều kiện của con người, là condition humaine là như vậy. Chúng ta phải nhờ có khổ đau thì chúng ta mới nhận diện ra được hạnh phúc. Cái đó là cái contrast, cái tương đãi, cũng như là ánh sáng và bóng tối. Nếu không có đêm thì ta không có thấy được ngày là sáng. Bởi vậy cho nên có đêm có ngày thì mình mới biết đêm là quý và ngày là quý. Tưởng tượng mình chỉ có ngày thôi, không có đêm thì buồn mất mấy và mình không có biết được cái quý giá của ngày. Nếu mình chỉ có đêm thôi mà không có ngày thì cái đó đáng tiếc. Và tại vì không có ngày thì làm sao mình thấy được cái êm đềm của đêm. Mình sẽ thấy đêm dày đặc, mình có thấy sự êm đềm của đêm. Tại vì mình đã được sống ngày rồi cho nên đêm tới mình rất là hạnh phúc. Và mình đã sống cả đêm rồi cho nên ngày tới mình có hạnh phúc. Và vì vậy cho nên hạnh phúc nó tùy thuộc ở khổ đau. Và vì vậy cho nên muốn loại trừ khổ đau ra để chỉ có hạnh phúc thôi là một ý niệm rất là ngây thơ, rất là khờ dại. Khi mà có chiến tranh thì chúng ta mới biết hòa bình là quý. Nói như vậy không có nghĩa là chúng ta nên duy trì chiến tranh. Nhưng chiến tranh nó luôn luôn nó có. Tại vì loài người có quá nhiều tham sân si, cho nên chiến tranh nó tiếp tục chỗ này tới chỗ khác. Và vì vậy cho nên chúng ta đâu cần phải tạo thêm chiến tranh để có điều kiện nhận diện ra hòa bình đó. Chiến tranh nó có luôn, nó có trong nội thân của chúng ta, nó có sự giữa, nó có trong cái sự liên hệ giữa ta và người ta thương. Và vì vậy cho nên chiến tranh nó là thường xuyên. Nhờ chiến tranh cho nên chúng ta mới nhận diện được là hòa bình là quý. Hòa bình ở trong bản thân, hòa bình giữa ta với người ta thương, hòa bình giữa ta và cái đoàn thể trong đó chúng ta đang sống. Cái ý niệm là thiên đường hay là tịnh độ là một nơi không có hạnh phúc, không có khổ đau là một ý niệm rất là ngây thơ. Và vì vậy cho nên cái câu kinh đó ở trong Kinh Di Đà nó là một câu kinh không có liệu nghĩa. Xá Lợi Phất, tại sao cái cõi đó gọi là cõi cực lạc? Tại vì nhân dân ở cõi đó không biết khổ là gì, vì vậy cho nên cõi đó gọi là cực lạc. Câu kinh đó nó không phải là câu kinh liệu nghĩa. Cái câu kinh đó nó chỉ biểu lộ được cái từ bi thôi, là buộc thấy chúng sanh khổ quá đi và ảo ước trốn tránh khổ đau, cho nên buộc mới nói về để cho hấp dẫn. Thực ra nếu không có khổ đau thì không thể nào có hạnh phúc được. Mình phải hiểu câu kinh ở trong Kinh Di Đà. Câu kinh đó là câu kinh nó chứng tỏ cái hiểu của buộc về cái tâm trạng của chúng sanh là chỉ muốn trốn tránh đau khổ để đi tìm hạnh phúc. Và Ngài đưa ra trong cái bánh để mà chúng sanh chạy theo. Này Xá Lợi Phất, tại sao cõi ấy gọi là cõi hạnh phúc? Tại vì chúng sanh ở cõi đó không biết khổ đau là gì. Sự thực nếu không biết khổ đau là gì
thì cũng không biết hạnh phúc là gì. Thiên đường cũng vậy, chúng ta không có nên gửi con cháu chúng ta tới những cái cõi mà không có khổ đau. Tại vì nếu con cháu chúng ta tới những cái cõi mà không có khổ đau thì chúng nó sẽ không có hạnh phúc. Tại không có khổ đau thì làm sao mình tập hiểu và tập thương được. Mà nếu không có chất liệu hiểu và thương thì đố mà anh có hạnh phúc được. Chứ khi nào trong trái tim anh có cái chất liệu hiểu và thương thì anh mới có hạnh phúc được. Mà nếu không có hạnh phúc thì làm sao mà anh biết hiểu cái gì, làm sao anh biết thương cái gì. Vì vậy cho nên cái định nghĩa thiên đường hay là cực lạc là cái chỗ không có hạnh phúc là cái định nghĩa rất là ngây thơ, mà thế hệ của quý vị phải thấy cho rõ. Chúng ta không phải là một bầy con nít nói cái gì là chúng ta tin cái đó. Chúng ta phải quán chiếu bằng cái trí tuệ của chúng ta. Cái hạnh phúc đó là một cái gì chỉ có thể nhận diện được khi mà có đau khổ. Đây là hạnh phúc chỉ có thể nhận diện trên cái bối cảnh của khổ đau mà thôi. Cũng như là cái ấm nó được nhận diện trên bối cảnh của cái lạnh. Cái no nó được nhận diện trên cái bối cảnh của cái đói. Vì vậy cho nên chạy trốn khổ đau là một cái thái độ không có phù hợp với cái tinh thần của giáo lý đạo Bụt. Chúng ta phải đối diện khổ đau, phải nhìn vào khổ đau, và cái hành động đó nó giúp chúng ta nhận diện thế nào là hạnh phúc. Cái sự thật thứ nhất là khổ đế, nó rất cần thiết để chúng ta có thể nhận diện được cái sự thật thứ ba là hạnh phúc. Sự thật thứ ba là sự chấm dứt của khổ, có nghĩa là hạnh phúc. Và sự thật thứ nhất và sự thật thứ ba nó có liên hệ với nhau. Nếu không có sự thật thứ nhất, làm gì có sự thật thứ ba? Nếu không có sự thật thứ ba, làm gì có sự thật thứ nhất? Sự thật thứ nhất là khổ đau, sự thật thứ ba là hạnh phúc. Sự thật thứ hai là con đường đi tới khổ đau, sự thật thứ tư là con đường đi tới hạnh phúc. Nó có hai cặp chân lý. Cặp đầu là đau khổ và con đường đưa tới đau khổ. Cặp thứ hai là hạnh phúc và con đường đưa tới hạnh phúc. Đó là giáo lý tứ diệu đế. Và hai cái cặp đó nó đi đôi với nhau. Nếu không có cặp này thì không có cặp kia. Thì bây giờ chúng ta mới thấy rất rõ là khi mà cầm cái bút này lên, chúng ta thấy là có trên và có dưới. Hễ có trên thì thế nào cũng phải có dưới, hễ có dưới thì thế nào cũng phải có trên. Làm sao mà chỉ có trên không có dưới được? Cái chuyện đó là chuyện vô lý. Chúng ta để cái bút ngang, chúng ta thấy có trái và có mặt. Nếu có trái thì có mặt thì có trái. Vì vậy cho nên cái phe, nếu mà mình thuộc về phe tả thì mình đừng có mong ước cho phe hữu nó không có mặt. Tại vì nếu phe hữu không có mặt thì phe tả không có mặt. Vì vậy cho nên cái này gọi là tương đại, relative. Thì mình phải hiểu hạnh phúc trong cái văn mạch đó thì mình mới biết hạnh phúc là cái gì. Hạnh phúc không thể nào có được, không có thể nào được nhận diện nếu không có cái bối cảnh của khổ đau. Mà khổ đau thì luôn luôn nó có đó. Tham sân si nó luôn luôn có đó. Và vì vậy cho nên nhận diện được khổ đau thì chúng ta có thể nhận diện được cái hạnh phúc. Thì chúng ta đã tìm ra cái liên hệ giữa lạc và lạc, giữa khổ và lạc. Và hai cái liên hệ đó nó dính với nhau.
Có khi ta đi trong mưa lạnh nhưng mà ta có hạnh phúc. Có khi ta ngồi trong ấm áp thì ta không có hạnh phúc. Ví dụ như chúng ta nghe tin một người thân đang bị tai nạn, mà chúng ta không có cái cơ hội đi ra ngoài, không có thể nào mở cửa đi ra ngoài lạnh để tìm cách cứu trợ cái người thân của chúng ta, thì chúng ta đau khổ vô cùng dù chúng ta đang ở trong cái chỗ ấm áp. Vì vậy cho nên cái hạnh phúc là chỗ đi ra chỗ mưa lạnh để cứu giúp cái người thân. Hạnh phúc không phải là ngồi trong ấm, ngồi trong nhà ấm, nó sẽ đau khổ. Vì vậy cho nên cái lạc và cái khổ nó tương đối. Và cái hạnh phúc nó nằm ở trong tâm chứ không phải là nằm ở hoàn cảnh. Và vì vậy cho nên mình nghĩ tới hạnh phúc như với trong cái văn mạch của sự mua sắm. Có xe hơi đó, có cái nhà đó thì có hạnh phúc, có cái bằng cấp đó có hạnh phúc, có được tiền để đi du lịch là có hạnh phúc. Tất cả những cái đó là mình nghĩ hạnh phúc như là điều kiện ngoại tại, điều kiện đi tìm ở ngoài, trong khi hạnh phúc nó tùy thuộc vào tâm của mình rất là nhiều. Trong sự thực tập của làng Mai thì chúng ta thường nghe và nhắc nhở rằng là chúng ta có nhiều điều kiện của hạnh phúc rồi, nhiều hơn là chúng ta tưởng. Và chúng ta chỉ cần trở về trong giây phút hiện tại để nhận diện những cái điều kiện hạnh phúc đó thì ta có hạnh phúc liền. Người đời họ nghĩ rằng hạnh phúc không có thể có được trong giây phút hiện tại, cho nên họ mới đi tìm thêm một cái số điều kiện mà họ chưa có, vì vậy họ phóng tâm về tương lai. Còn chúng ta là người tu, chúng ta không nên làm như họ, không được làm như họ. Tại vì giáo lý rất rõ ràng, giáo lý hiện pháp lạc trú là hạnh phúc có thể có được trong giây phút hiện tại. Đó là một cái sự xác quyết của Đức Như Lai. Đức Như Lai nói rằng là mình có thể sống hạnh phúc được trong giây phút hiện tại. Tại vì khi mình trở về với giây phút hiện tại thì mình tiếp xúc được với những cái điều kiện hạnh phúc đã có và đang có. Vì vậy cho nên sự thực tập nó rất rõ ràng. Câu hỏi được trả lời liền là chúng ta cần những gì, cần cái điều kiện nào để có thể có hạnh phúc ngay trong giây phút hiện tại. Những điều kiện đó ta có thể nêu ra rất rõ ràng, và những điều kiện đó có mặt. Nếu những điều kiện đó có mặt mà ta không có hạnh phúc là tại vì ta mà thôi. Và vì vậy cho nên khi mà mình ngồi ăn cơm á, thì mình ngồi ăn cơm như thế nào để có hạnh phúc trong khi ăn cơm? Hay khi mình từ cái liêu xác của mình đi ra thiền đường thì mình đi như thế nào để trong khi đi mình có hạnh phúc trong khi đi? Và trong khi buổi sáng thức dậy có được 1 giờ ngồi thiền thì ngồi như thế nào để có hạnh phúc trong khi ngồi? Chiều có 1 giờ chấp tác thì chấp tác thế nào để trong cái giờ chấp tác đó mình có hạnh phúc? Buổi sáng mình có 2 phút để chải răng, thì trong 2 phút để chải răng nó chải như thế nào để có hạnh phúc, để có an và để có lạc? Mỗi ngày được đi cầu 1 lần hoặc 2 lần. Đi cầu sao cho trong khi đi cầu nó có an, có lạc. Làm được hay không?
làm được hay không làm được, cái đó là do mình thôi. Từ những điều kiện của hạnh phúc mình đã có rồi. Nếu trong khi đi cầu mình không có an thì làm sao đi cầu lạc được? Nếu khi chạy răng mà không có an thì làm sao mình có lạc, chạy răng lạc được? Nhưng mà quý vị có thể biết được rằng trong khi chạy răng mình có an hay không? Cái tập khí đi như bị ma đuổi, làm như bị ma đuổi, mình đã có thể nhận diện được và đối phó với nó được không? Mình có thể an trú được trong giây phút hiện tại không? Đó là công phu hàng ngày của mình. Thì nếu mà mình giảng một bài giảng về hạnh phúc hay mình viết một cuốn sách về hạnh phúc thì mình phải nói tới những điều đó. Nếu Đức Thế Tôn nói hạnh phúc có thể có được trong giây phút hiện tại, và cái sự thực tập của anh là phải có hạnh phúc, thì là suốt ngày mình chỉ lo hạnh phúc mà thôi, đâu có lo cái gì đâu mà than thở. Mình chỉ lo cái hạnh phúc cho mình thôi. Tại vì khi mình có hạnh phúc á, thì mình có một cái gì đóng góp cho tăng thân, đóng góp cho cuộc đời. Nếu mình không có cái đó, mình có gì để mà cống hiến cho đời đâu. Vì vậy cho nên mình phải chạy răng sao để trong khi chạy răng có hạnh phúc. Mình phải đi cầu sao để trong khi đi cầu có hạnh phúc. Mình phải ngồi ăn cơm sao để trong khi ăn cơm có hạnh phúc. Chứ vừa ăn vừa khóc thì đâu tốt. 10 năm gối hận bên giường, 10 năm nước mắt bữa thường thay canh. Đó là thơ của mình ăn nào cũng khóc, lấy nước mắt để chan vô cơm ăn. Thì ôm những cái nỗi sầu đau của mình để ăn cơm thì tội quá đi, tội cho cơm quá đi. Ăn cơm sao cho hạnh phúc, mà đâu có phải là mình không có tiếp nhận những cái lời chỉ bảo của Đức Thế Tôn. Để khi mình ngồi ăn mình có hạnh phúc. Đức Thế Tôn dạy là trong khi ăn thì mình phải duy trì 5 quán. Mình phải ý thức về thức ăn, mình phải ý thức về tăng thân, mình ngồi ăn như thế nào để có thảnh thơi, có hạnh phúc. Và nếu mình trong khi ngồi ăn cơm không có hạnh phúc là tại vì mình thôi, chứ không phải tại vì Đức Thế Tôn. Hỷ là niềm vui, và lạc là hạnh phúc. Và Đức Thế Tôn muốn chúng ta có hỷ và có lạc trong đời sống hàng ngày. Nếu không có hỷ và có lạc thì mình không có được nuôi dưỡng, và sự thực tập mình không có đi xa được. Và Đức Thế Tôn nói là có những cái phương pháp thực tập để giúp cho mình có hỷ và có lạc trong đời sống hàng ngày. Trước hết á, là ly. Ly tức là buông bỏ. Mình phải biết buông bỏ thì mới có hỷ có lạc được. Và buông bỏ cái gì đây? Mình có những cái trong tâm mình cần phải buông bỏ. Những cái giận hờn, những cái tiếc nuối, những cái cố chấp, những cái thành kiến. Đó là những cái hành trang nó làm cho chiếc thuyền của mình nó nặng và nó đi không có được. Vì vậy cho nên buông bỏ rất là quan trọng. Mình thử hỏi mình có cái hành trang nào cần phải buông bỏ? Trước hết á, là mình có một cái ý niệm về hạnh phúc. Mình nghĩ rằng trong giây phút hiện tại mình không có hạnh phúc. Mình chỉ có thể có hạnh phúc khi mà mình được như thế này, được như thế kia, có cái này, có cái kia. Thì khi mình có cái đó là cái trợ lực đầu tiên. Ví dụ bây giờ thầy nghĩ rằng
phải về Việt Nam mới có hạnh phúc. Nếu chính quyền chưa cho mình về thì mình chưa có hạnh phúc. Mà nếu phải bị kẹt vào cái ý đó thì thôi, ôi thôi hết rồi, đâu có gì nữa. Thành ra phải buông cái ý đó ra. Đó là không cần phải về Việt Nam mới có hạnh phúc, ở đây cũng có hạnh phúc chán. Thì quý vị đang muốn đi đâu? Quý vị nghĩ rằng phải tới chỗ nào mới có hạnh phúc, thì quý vị phải buông cái đó ra. Cái đó là ly. Ly sinh ý lạc, tức là sự buông bỏ nó đưa tới cái hỷ và cái lạc. Hay là quý vị nghĩ nếu mình không có được người đó thương thì mình không có hạnh phúc. Người đó phải thương mình thì mình có hạnh phúc được. Và cái điều kiện đó nó chưa có, và vì vậy cho nên mình phải đợi cho người đó thương mình thì mình có hạnh phúc được. Thì cái đó là một cái kẹt, cái đó là một cái cần buông bỏ. Tại sao phải người đó thương mới hạnh phúc được? Tại sao mình cột cái hạnh phúc của mình vào một cái điều kiện mà mình chưa có? Tại sao hạnh phúc nó có thể tới từ muôn phương mà mình đóng cửa là hết? Mình chỉ ngồi đó mà trong cầu một cái mình chưa có. Và đó là phóng tâm về tương lai, đòi hỏi những cái khác, và trong khi những cái điều kiện hạnh phúc của mình nó có sẵn mà không có biết thừa hưởng. Thì đó là những cái phải buông bỏ. Có những cái mà ta nghĩ rằng là rất cần thiết cho hạnh phúc của ta, và ta cứ tiếp tục nắm giữ. Đã có rồi đó, tiếp tục nắm giữ. Nhưng mà có thể là chính vì những cái ta đang nắm giữ mà ta không có hạnh phúc. Có những người họ đi chợ rệp vào thấy người ta bán đồ sao mà rẻ quá đi, có $1, $2 một cái thôi. Và tuy họ không có cần xài mấy cái đó, nhưng mà họ thấy không mua thì uổng, họ lấy tiền ra mua về chất đầy nhà, rồi đi ra đi vô không có được nữa. Và họ nghĩ rằng những cái đó sẽ làm cho họ có hạnh phúc. Rốt cuộc cái nhà họ làm cái kho, đi ra đi vô không có chỗ đi, mà không có chỗ thở nữa. Mà buông ra thì họ tiếc. Ở trong cái đó thì cái con đường của họ là phải gọi bạn tới, nói anh cần gì anh lấy đi, tôi không cần gì hết, tôi cần một cái nhà rất là trống để tôi có thể đi ra đi vô được cho nó thảnh thơi. Và buông hết thì trong cái đó người ta tới, người ta lấy những cái gì người ta thích, rồi tự nhiên mình có một cái nhà trống đi ra đi vô rất là sướng. Tại những cái đó thật sự không cần thiết, nhưng mà mình nghĩ là cần thiết. Và đó chỉ là đồ đạc thôi. Ở đây nó không phải chỉ là đồ đạc, mà những cái ý niệm, những cái tình cảm, những cái vướng mắc của mình nghĩ rằng không có cái đó thì mình sống không được, không có hạnh phúc. Ai dè cái đó, chính cái đó là cái trợ lực cho hạnh phúc của mình. Thành ra mỗi người phải tự quán chiếu để coi thử hay mình đang vướng vào những cái gì mà mình muốn nắm chặt, và khi buông ra thì có hạnh phúc. Chữ ly nó có nghĩa buông, càng buông thì càng có hạnh phúc, càng chất chứa thì càng đau khổ. Thì Đức Thế Tôn dạy một phương pháp rất là hay. Phương pháp này nó ngược lại với cái lề thói của sự thâu góp, chứa chất, chiếm đoạt. Phương pháp này là buông bỏ. Phương pháp này rất là mầu nhiệm. Và hạnh phúc chỉ có thể có được khi mà mình biết buông bỏ. Mình buông bỏ những cái tiếc nuối của mình,
mình buông bỏ những cái ý niệm của mình, nhất là những ý niệm của mình. Mình có ý niệm về mình có ý niệm về người kia, và những ý niệm đó nó làm cho mình khổ và làm cho người kia khổ luôn. Mình có cái sự phán xét về mình cho mình là cao hoặc là cho mình là thấp, mình cho mình là đẹp, mình cho mình là xấu, mình cho người kia là tốt, người kia là xấu, người kia là đẹp, người kia là xấu, người kia là khó chịu, người kia là dễ chịu. Tất cả những ý niệm đó đều có thể làm cho mình khổ đau. Vì vậy cho nên buông bỏ ý niệm đó rất là quan trọng, không có tốn đồng nào hết. Buông bỏ là một cái phương pháp thực tập rất là mầu nhiệm, nó đưa tới hạnh phúc liền lập tức. Bởi vì vậy cho nên chúng ta phải học và thực tập cái đó. Nếu không có cái đó chắc tôi chết quá. Mình cứ nghĩ như vậy. Tôi làm sao sống được nếu không có cái đó, không có người đó. Và khi mà kẹt như vậy thì mình không còn tự do nữa. Thì cái ví dụ mà Làng Mai thường đưa ra là những người sống ở các thành phố lớn như là Paris hay là Los Angeles, cuối tuần muốn thoát khỏi cái thành phố đó với những cái bụi bặm và những cái tiếng ồn, thì họ lấy cái xe hơi của họ, cuối tuần họ đi ra khỏi thành phố. Thì chỉ cần 1 giờ đồng hồ thôi rồi ra khỏi thành phố. Ra khỏi thành phố thì tiếp xúc được với núi đồi, biển cả, gió mát, bắt đầu thấy trăng, thấy sao, thấy trời xanh, thấy mây trắng, thấy trong lòng nó lâng lâng. Cái hạnh phúc đó là do mình đã để bỏ được cái thành phố ở sau lưng mình. Cái đó gọi là ly, cái đó gọi là buông bỏ, để lại sau lưng, bỏ lại sau lưng. Mình phải bỏ lại sau lưng những cái nó làm cho mình kẹt thì mình có hạnh phúc. Cái đó gọi là ly sinh hỷ lạc, nghĩa là hỷ và lạc được phát sinh ra từ cái khả năng buông bỏ. Có cái rất hay là bây giờ con người cứ nghĩ rằng có tiền nhiều thì mới có hạnh phúc, mua sắm nhiều mới có hạnh phúc. Còn Đức Thế Tôn, phương pháp của Đức Thế Tôn không cần đồng nào hết. Niệm sinh ý là niệm là một phương pháp khác. Niệm tức là ý thức. Ví dụ như khi mình uống một ly trà hay là một ly sữa đậu nành, và nếu mà mình biết rằng mình đang có ly trà để uống, mình có ly sữa đậu nành để uống, và có một ly trà để uống trong cái giờ phút này là hạnh phúc lớn. Thành ra cái đó là niệm. Niệm tức là có mặt đích thực. Niệm tức là ý thức được cái gì đang xảy ra. Và trong khi có niệm thì mình nhận diện được những cái điều kiện của hạnh phúc. Và cái đó gọi là niệm sinh hỷ lạc. Mình biết rằng mình đang có tuổi trẻ, mình biết rằng mình đang có cơ hội tu học, mình biết rằng mình đang ở trong tăng thân, mình biết rằng mình có những điều kiện để tu tập, thì cái biết đó là niệm. Và khi mà không biết tức là quên, là thất niệm. Vì vậy chỉ cái niệm nó đưa lại cái hạnh phúc liền lập tức. Mình đang ở ngoài trời lạnh, đi vào trong nhà ấm thì mình có hạnh phúc, nhưng mà 10 phút sau thì mình quên là mình đang hạnh phúc. Đó là cái cơ thể của mình cũng như cái tâm tư của mình luôn luôn nó có cái khuynh hướng nó bình thường hóa, nó làm cho soi mòn những cái cảm thọ. Và niệm cho mình biết rằng trời ơi, đang được ở trong nhà ấm, hạnh phúc quá, thì nó làm phục hồi cái hạnh phúc trở lại. Nếu bây giờ mình đi ra ngoài thì trời lạnh, và vì vậy cho nên ý thức rằng mình đang được ở trong nhà ấm, thì cái đó gọi là niệm. Niệm đưa là hạnh phúc.
Niệm đưa lại hạnh phúc liền lập tức, mau như là một cái tia chớp. Ý thức rằng cái người thương của mình đang còn đó, ngồi trước mặt mình, thì tự nhiên nó có hạnh phúc. Ý thức được rằng mình còn hai mắt sáng, mở ra thì thấy trời xanh mây trắng, đó là niệm. Ý thức rằng là mình có thể mỗi ngày có cơ hội thực tập thiền đi, là hạnh phúc. Thành ra có vô số những cái điều kiện của hạnh phúc đang có mặt, mà mình chỉ cần thực tập chánh niệm là trở về được giây phút hiện tại và tiếp xúc với những điều kiện của hạnh phúc. Bởi vì vậy cho nên niệm là một cái nguồn suối của hạnh phúc. Niệm sinh hỷ lạc, từ niệm mà hỷ và lạc được phát sinh. Mình giàu có, rất là giàu có. Mình thực sự là những đứa con rất là giàu có, nhưng mà mình hành xử như là những đứa cung tử than nghèo. Trời ơi, tại sao tôi không có hạnh phúc gì hết, tôi chỉ có khổ đau mà thôi. Cái này, cái niềm sinh hỷ lạc này quý vị có thể khai thác, phát triển ra được. Và cái thế giới ngày hôm nay rất cần cái giáo lý này, rất cần sự nhắc nhở này. Định sinh hỷ lạc định nó có nghĩa là chuyên chú, tập trung tâm ý. Niệm đã đem lại hỷ lạc rồi, nhưng mà định làm cho hỷ lạc đó nó càng sâu sắc hơn. Trong niệm nó bắt đầu có định, và vì vậy cho nên khi mà càng niệm, càng thực tập niệm thì cái định nó càng lớn. Và cái định này làm cho mình an trú được, làm cho mình tập trung được, làm cho mình chuyên chú được vào cái đối tượng. Cái đối tượng đó có thể là hạnh phúc, cái đối tượng có thể đem lại rất nhiều hạnh phúc. Ví dụ như hơi thở của mình. Cái định càng lớn từ nào thì hạnh phúc càng lớn từ đó. Trong khi mình ngồi thở, trong khi mình đi thiền, trong khi mình ngồi thiền, trong khi mình nấu cơm, trong khi mình giặt áo, cái niệm nó đưa lại hạnh phúc, và cái định nó làm cho hạnh phúc đó sâu sắc hơn. Định càng lớn thì hạnh phúc càng lớn. Và khi mà chúng ta có cái năng lượng của niệm và của định hùng hậu rồi, chúng ta sẽ có tuệ. Tuệ tức là cái thấy, cái hiểu. Cái thấy và cái hiểu này đem lại hạnh phúc rất là nhiều. Tại cái tuệ này nó có khả năng giải tỏa những cái hiểu lầm, những cái khổ đau, những cái kiến chấp. Ngày xưa khi mà con mình bị sốt á, thì tại mình không có tuệ cho nên mình cứ nghĩ rằng con mình bị sốt là tại vì ông thần nào đó phạt. Đôi khi nó đi ngang qua cái cây đa, nó vạch quần rồi nó đái đó, vì vậy cho nên bị ông thần của cây đa phạt. Mình tin như vậy. Hiện bây giờ cũng có nhiều người tin như vậy. Vì vậy cho nên người mẹ cuống lên và người ta nói phải đem một cái mâm ra cúng ở ngoài cây đa thì con mình mới hết sốt. Có những cái đó, ví dụ như là sấm sét,
hay là mưa bão, tất cả những cái đó đều là cái sự trừng phạt của thần linh. Cũng như là các ông vua Ả Rập ngày xưa, là các ông vua Tàu ngày xưa đó, khi mà chết đi rồi thì là muốn đi sang thế giới bên kia cần phải người hầu cận, cần phải có lính nhiều, cần phải có bác sĩ. Bởi vậy cho nên khi mà chôn vua đó thì chôn luôn cả bác sĩ, chôn luôn cả các nàng hầu, cả cung nữ mà vua thích á, chôn sống hết. Thì cái đó là do thiếu tuệ mà ra, gây đau khổ cho mình và gây đau khổ cho người khác. Cái đó là chấp vào một cái linh hồn bất diệt á. Ở bên Tàu có khi người ta đã đào xới ra và ta thấy có quân lính làm bằng đất, nung bằng đất á, hàng trăm ngàn người. Tại vì ông vua ông đi sang bên thế giới bên kia, ông cũng rất cần nhiều lính. Vậy cho nên phải đem khi mà chôn ông vua phải chôn theo cái ấn của ông, tại vì ông sẽ phải ra lệnh ấn bằng ngọc. Phải đem theo bác sĩ, tại vì nếu có bệnh thì có bác sĩ để chữa. Vì vậy cho nên chôn sống luôn cả bác sĩ. Thì những cái đó là do cái u mê, do cái vô minh mà ra. Và khi mà mình có niệm, có định và có tuệ thì mình thấy được cái sự thật. Và vì vậy cho nên mình giải tỏa được những cái thành kiến, những cái u mê của mình, và mình có hạnh phúc. Giữa mình với người thân của mình nó có cái sự hiểu lầm. Người thân của mình hiểu lầm mình và mình hiểu lầm người thân của mình, nó có những cái tri giác sai lầm. Thì nhờ định và nhờ tuệ, nhờ niệm vào về tuệ thì mình thấy được sự thật, mình lấy đi cái sự hiểu lầm đó và tự nhiên nó có hạnh phúc. Vậy cho nên tuệ sinh hỷ lạc là vậy. Sự có tuệ nghiêm ngang, tuệ sinh hỷ lạc. Trí tuệ nó là nguồn suối của rất nhiều hỷ và rất nhiều lạc. Vậy cho nên người nào cũng phải thực tập. Chúng ta có giới ở đây này, chúng ta có định ở đây này, chúng ta có tuệ ở đây này. Chúng ta có niệm, pháp niệm, thì chúng ta phải thêm giới vào đó nữa. Giới sinh hỷ lạc. Giới tức là mindfulness trainings. Giới nó bảo hộ cho mình. Và giới cũng là do niệm mà sinh ra. Tại vì nhờ có chánh niệm cho nên chúng ta biết ra những cái đau khổ nó được sinh ra tại vì mình không có giữ giới. Cho nên giới nó tương đương với niệm. Và khi mình giữ giới thì mình bảo hộ cho mình bảo hộ cho người thương của mình, bảo hộ cho hoàn cảnh, cái gia đình của mình. Vì vậy cho nên hạnh phúc nó có được, niềm vui nó có được. Cho nên giới cũng làm sanh ra hỷ và làm sanh ra lạc. Trong con người của mình nó có một cái nhu yếu, nó có hai cái nhu yếu. Mà khi mà hai cái nhu yếu được thỏa mãn á, thì mình có rất nhiều hỷ và có nhiều lạc. Cái nhu yếu thứ nhất là hiểu tức là tuệ. Cái hạt giống tuệ trong mình nó đòi hỏi mình phải làm thỏa mãn nó. Cái curiosity của mình khao khát hiểu biết. Tại vì sự sống là một cái mầu nhiệm, là một cái mystery.
chính cái thân của mình cũng là một cái mystère. Tiếng Việt là gì? Một cái mầu nhiệm. Chính cái thân thể của mình đã là một cái mầu nhiệm rồi. Thì chúng ta có cái khoa học anatomy, người ta đã nghiên cứu về mắt, về mũi, về tất cả những cái gì nó thuộc về cơ thể của con người, nhưng mà chúng ta cũng vẫn chưa hiểu được cái mầu nhiệm đó. Con mắt á, nó cần phải có một cái viện gọi là viện mắt để mà nghiên cứu về con mắt. Cái lỗ tai nó cần một cái viện nghiên cứu là viện tai. Mũi nó cần một cái viện nghiên cứu là viện mũi. Nó có nhiều viện lắm, nghiên cứu về những cái thành phần của cơ thể. Và chúng ta đã khám phá ra được những cái mầu nhiệm, một số những cái mầu nhiệm của cơ thể của mình. Nhưng mà khám phá đó là khám phá riêng về từng cái vùng của cơ thể. Nhưng mà toàn thể cơ thể nó phối hợp và nó lưu chuyển như thế nào. Đó cũng là một cái mầu nhiệm rất là lớn. Huống hồ là tâm của chúng ta. Tâm của chúng ta cũng làm những cái mầu nhiệm rất lớn. Và đạo Bụt cũng là một khoa học để nghiên cứu về tâm, gọi là tâm học. Và vì vậy cho nên chúng ta tu là chúng ta cũng có cái nhu yếu muốn hiểu, muốn có một cái hiểu biết sâu sắc về thực tại. Chúng ta muốn hiểu biết về năm uẩn của chúng ta. Và cái sự hiểu biết về năm uẩn đó nó sẽ đưa lại cái sự thỏa mãn. Nó có thể làm tiêu tán những cái u mê, những cái sai lầm của chúng ta về năm uẩn. Những cái u mê đã từng gây ra khổ đau cho mình và cho người khác. Và vì vậy cho nên cái hiểu này không phải là cái hiểu suông. Cái hiểu này nó có tính cách chuyển hóa, giải phóng, giải thoát. Cái đó gọi, cái hiểu đó gọi là prajna, là bát nhã, là trí tuệ. Và cái đó là cái nhu yếu rất lớn. Ngày xưa Siddhartha đi tu cũng là vì khao khát muốn hiểu biết. Mà hiểu biết này không phải là hiểu biết của trí năng không. Cái hiểu biết mà có khả năng giải phóng và chuyển hóa và trị liệu. Thì trong ta có cái nhu yếu lớn đó. Và chúng ta phải để thì giờ để mà làm thỏa mãn cái nhu yếu đó. Chứ không có đi chạy theo những cái nhu yếu khác, nó không quan trọng bằng. Những cái nhu yếu tầm thường, muốn có những cái tiện nghi về vật chất, muốn có những cái tiện nghi về tình cảm. Chúng ta để hết thì giờ ra để mà thỏa mãn những nhu yếu, những cái tiện nghi tình cảm và những cái tiện nghi vật chất, thì chúng ta đâu có thì giờ để thỏa mãn cái nhu yếu hiểu biết lớn. Cái đó gọi là hiểu biết lớn, mà tiếng Phạn gọi là Maha Prajna. Maha là lớn, Prajna là hiểu biết. Và chúng ta cũng có một cái nhu yếu lớn khác nữa, gọi là thương yêu lớn. Thương yêu lớn nó không phải là tình thương vị kỷ, nó không phải là tình thương chỉ có một người, chỉ có hai người, chỉ có ba người, chỉ có vợ con, chỉ có chồng con mà thôi. Tình thương lớn tức là tình thương nó ôm ấp được mọi loài. Và trong mỗi chúng ta đều có một cái hạt giống như vậy hết. Và cái hạt giống nó đòi hỏi chúng ta thỏa mãn. Và càng thỏa mãn từng nào thì hạnh phúc càng lớn từng đó. Cái tình thương nó đem lại hạnh phúc. Và càng thương nhiều càng hạnh phúc nhiều. Thì cái tình thương này gọi là Maha Maitri, Maha Karuna, đại từ, đại bi. Còn cái tình thương kia có thể càng thương càng khổ. Ta càng thương càng bị hệ lụy, càng thương càng bị vướng mắc, càng thương càng bị ray rứt, càng thương càng bị lo sợ. Thế cái tình thương đó gọi là tình thương nhỏ, mà nó không có cùng chất liệu với cái tình thương là nó là tình thương vị kỷ, nó là sự đam mê.
nó là sự kỳ thị. Trong khi đó tình thương lớn mà nó, cái đối tượng của nó rất là rộng lớn, nó không có tính cách kỳ thị. Dầu cho mình chăm sóc mình đi nữa thì cái đó không phải là kỳ thị. Tại vì mình biết mình nếu mình chăm sóc mình thì là mình chăm sóc người kia. Mình có sức khỏe, mình có sự thư thái thì cái đó nó rất là cần thiết cho người mình thương. Và vì vậy cho nên bảo trọng cái thân thể của mình, bảo trọng cái hạnh phúc của mình là rất là quan trọng cho người mình thương. Cái đó nó nằm trong cái phạm vi của tình thương lớn. Nó không phải là vị kỷ nữa. Tại mình làm cái đó không phải chỉ cho mình mà cho những người mình thương. Và khi mình lo cho những người khác, tức là cũng lo cho mình. Tại vì nếu những người khác bớt khổ, những người khác có thể mỉm cười được thì mình cũng có hạnh phúc. Và vì vậy cho nên cái tình thương lớn nó không có tính cách kỳ thị, nó không có tính cách giới hạn. Trong khi cái tình có đam mê, của vướng mắc á, nó là kỳ thị. Nó chỉ có người này là người thân của mình thôi, còn những người khác không phải. Bậc đại giác viên mãn xuất hiện nơi cõi Ta Bà, tấm lòng ôm tròn cả thái hư. Tức là cái trái tim của Bụt nó chứa được hết cả vũ trụ. Còn nếu trái tim mình nhỏ xíu chứa được có một người thôi, mình chưa chắc người đó đã chứa được, thì đó là cái sự kỳ thị. Và vì vậy cho nên chúng ta biết rằng cái chân hạnh phúc, cái hạnh phúc chân thật là do ở chỗ mỗi ngày mình có làm thỏa mãn được hai cái nhu yếu căn bản đó trong trái tim của mình không? Tức là nhu yếu hiểu và nhu yếu thương, nhu yếu hiểu biết lớn và nhu yếu thương yêu lớn. Chúng ta đã nghiên cứu về cái liên hệ giữa lạc và lạc, giữa khổ và lạc. Và bây giờ chúng ta đã có một cái ý niệm sâu hơn, rõ ràng hơn, thế nào gọi là chân lạc, nghĩa là chân hạnh phúc. Thì bây giờ chúng ta nghiên cứu thêm giữa cái liên hệ giữa lạc và lạc. Chữ lạc này nó viết hoa, nó không phải là chữ lạc này. Tại vì chúng ta biết rằng 4 đức của Niết Bàn á, là thường, lạc, ngã, tịnh. Nó không có phải là cái thường của vô thường. Cái lạc của khổ, cái ngã của vô ngã, và cái tịnh của bất tịnh. Tại vì thường vô thường là một cặp đối đãi, lạc và khổ một cặp đối đãi thứ hai, ngã và vô ngã là một cặp đối đãi thứ ba, và tịnh bất tịnh là một cặp đối đãi thứ tư. Nhưng mà thường lạc ngã tịnh này nó không có nằm, cái thường này không phải là thường này, vì vậy cho nên nó được viết hoa. Cái lạc này không phải là lạc này, cho nên cái lạc này nó viết hoa. Vậy thì chúng ta hãy xét coi thử có cái liên hệ gì giữa cái lạc này và lạc này hay không, và hai cái có hẳn là phải chống đối nhau hay không.
Cố nhiên là khi nói tới 4 đức của Niết Bàn là thường lạc ngã tịnh đó, thì chúng ta không có thể nói cái thường ở đây là cái thường nó đối với vô thường. Tại vì cái thường nó đối với vô thường nó là một cái tà kiến, nó là một cái điên đảo kiến. Còn thường của Niết Bàn nó không phải là tà kiến, nó không phải là điên đảo kiến. Là chúng ta chỉ có thể hiểu được trong cái văn mạch của Tích Môn và Bản Môn. Chúng ta sẽ phải đem lại cái hình ảnh của sóng để cho nó dễ hiểu. Sóng và nước. Thì sóng nó có sinh, nó có diệt, nó có lên, nó có xuống, nó có thường, nó có vô thường. Nhưng mà những cái từ ngữ đó, sanh, diệt, cao, thấp, thường, vô thường, lên xuống, là nó chỉ áp dụng cho sóng thôi, có phải như vậy không? Nó không áp dụng cho nước được. Vậy cho nên đứng về phương diện nước á, sóng thì nó có lên, nó có xuống, nhưng mà nước nó đâu có lên, có xuống gì đâu, phải không? Nước là nó nước thôi. Sóng thì nó nói tôi là sóng này, anh là sóng kia, nhưng mà nước nó đâu có nói là tôi nước này, anh nước kia đâu. Và vì vậy cho nên đứng về phương diện bản môn á, bản môn á, thì không có sanh, không có diệt, không có lên, không có xuống, không có cái này, không có cái kia. Và vì vậy cho nên đứng về phương diện bản môn á, ta không có thể dùng cái chữ thường và chữ vô thường để diễn tả bản môn cho được. Vì vậy cho nên chúng ta phải dùng chữ thường, nó viết hoa. Thì nhìn vào sóng thì ta thấy nước, và ta thấy vừa sóng cũng là nước. Trong cái sóng nó bị điều kiện hóa bởi những cái thường hay là vô thường, nhưng mà nước thì không có bị. Vì vậy cho nên trong nước nó có cái gì nó giống như là thường, nhưng mà cái thường của nước nó không phải là cái thường đối lại với vô thường của sóng. Vì vậy cho nên chữ thường ở đây nó không có nghĩa là có một cái gì trường cửu, bất diệt, nó đối chọi với cái mong manh, dễ tan vỡ. Khi mà nói tới sóng thì ta nói tới vô thường để đối trị với cái quan niệm thường. Nhưng mà đứng về phương diện nước thì chúng ta phải vượt thoát cái ý niệm về thường và vô thường để đi tới cái ý niệm để đi tới một ý niệm cao hơn, nó vượt thoát hai ý niệm kia, đó là ý niệm thường. Trong khi nước nó lên nó xuống, nó cao nó thấp, thì trong khi sóng nó lên nó xuống, nó cao nó thấp, thì nước nó đâu có lên xuống cao thấp gì đâu. Và vì vậy cho nên ta thấy cái tính thường của nó trong đó. Và thường của Niết Bàn không phải là thường của sinh tử. Thường của bản môn á, nó không phải là thường của tích môn. Cũng như là trên cái phương diện tích môn á, nó có hữu và nó có vô. Nó có hữu và nó có không. Nếu đứng về phương diện hiện tượng, đứng về phương diện các pháp thì nó có, mình nói tới có và không. Nhưng mà khi mà mình đi vào chân như
đi vào phương diện bản môn thì mình tuy đã vượt thoát hữu và vô rồi, nhưng mà mình vẫn thấy được là có thể dùng được chữ diệu hữu và chân không. Và diệu hữu và chân không, hai cái nó là một. Tại vì diệu hữu không phải là hữu, chân không không phải là không, thì chữ thường đây không phải là thường, ta gọi là diệu thường. Bây giờ cho chữ diệu vô đây là chân thường. Mượn chữ đó, cái lạc đây không phải là lạc thường, ta gọi là diệu lạc. Còn cái ngã đây nó không phải là ngã thường, ta gọi là chân ngã, true self. Còn cái tình đây không phải là tình của bất tình, thì ta gọi là cái gì? Chân tình hay là diệu tình đấy. Mượn chữ thì chư tổ đã xài chữ như vậy, đã sử dụng chữ nghĩa như vậy, thì ta có thể tiếp tục được chư tổ. Cái thường của Niết Bàn không phải là cái thường, ta gọi nó là cái chân thường. Cái ngã, cái lạc của Niết Bàn không phải là cái lạc thường, nó là cái diệu lạc. Tại vì sao vậy? Tại khi ta vượt được cái thường và cái vô thường rồi thì ta không có sự sợ hãi. Không có sự sợ hãi thì tự nhiên nó có cái niềm an vui. Khi mà chúng ta ca ngợi Đức Quan Thế Âm, chúng ta hay nói rằng là trí tuệ hoàng thâm đại biện tài, đoan cư bá thượng tuyệt trần ai. Là trí tuệ bừng lên đóa biện tài, đứng yên trên sóng sạch trần ai. Tức là cái sóng của thường và vô thường á, nó còn đó, nhưng mà Bồ Tát đứng yên, không có bị sóng đó nó làm cho lên xuống, nó làm cho vùi dập. Là tại vì đã vượt thoát cái thường và cái vô thường rồi. Vượt thoát cái thường và cái vô thường rồi, và đã đạt được cái chân thường rồi. Chân thường cũng là chân vô thường. Cái vô thường này là một cái ý niệm, còn cái chân vô thường nó không phải là ý niệm nữa, mà nó là cái thực tại. Thì vì vậy cho nên không có sự sợ hãi nữa, và vì vậy cho nên có cái lạc. Cái lạc này là cái hạnh phúc. Cái hạnh phúc này nó hoàn toàn do cái vô ý, là cái sự không sợ hãi mà nó sinh ra. Mà cái món quà lớn nhất của Đức Quan Thế Âm tặng cho mình là cái vô ý, tức là sự không sợ hãi. Có 3 món quà, có 3 thứ quà mình có thể tặng cho người: tài thí, pháp thí và vô ý thí. Non-fear, vô ý thí là cái món quà lớn nhất. Và tặng, và chỉ khi nào đạt tới cái bản môn, cái Niết Bàn thì mới có được cái vô ý mà thôi. Ngã là gì? Chân ngã là gì? Ngã ở đây nó có nghĩa là không còn là nạn nhân của sự lên xuống, của thường, của vô thường nữa. Ngã ở đây có nghĩa là tự do lớn. Ngã ở đây có nghĩa là chủ quyền. Trong khi định nghĩa về ngã, và các tôn ngày xưa có nói là ngã là có chủ quyền. Mình có chủ quyền hay không?
Nếu mà mình không có tuệ giác và mình không có từ bi thì làm gì mình có chủ quyền được. Mình chỉ làm nạn nhân thôi à, nạn nhân cho những cái gì xảy ra trong hàng ngày thôi. Vì vậy cho nên có được đại bi, đại trí và đại bi thì mình có chủ quyền. Cái đó gọi là ngã, tức là mình có cái chủ quyền, có cái sovereignty. Mình không có là nạn nhân của sự lên xuống của thế gian nữa. Thế gian chê thì mình cũng không buồn, thế gian khen mình không có mừng. Cái đó là chủ quyền, cái đó là ngã. Tất cả những cái lên xuống, ra vào, gió theo 8 hướng, gió từ 8 hướng thổi tới, bát phong suy bất động, 8 ngọn gió nó không có làm cho mình động, cái đó gọi là chủ quyền. Còn gió có danh, có lời, có khen, có chê, cái đó gọi là ngã. Ngã tức là chủ quyền. Và niết bàn là chủ quyền. Chứ ngã không có nghĩa là một cái ta, một cái ego. Hãy đụng tới là nỗi khổ, nỗi tam bành lục tặc ra, thì cái ngã này là cái chủ quyền rất là lớn. Mà Bồ Tát, các vị đại nhân là có chủ quyền rất là lớn, không có làm nạn nhân của sự lên xuống ra vào nữa, khen chê hay là đắc thất nữa. Cái đó là ngã. Còn tình ở đây nó không phải là cái tình mà mình do vô minh thấy. Vô minh á, mình nhìn cái bất tình á, mình cho là tình. Nhưng cái tình ở đây tức là vượt ra khỏi cái ý niệm dơ và sạch. Bất cấu bất tình, bất tăng bất giảm, không cấu không có tình, tức là không có dơ cũng có sạch. Và khi mà mình có cái thường, cái lạc và cái ngã rồi á, thì mình có sự thanh tịnh lớn, gọi là diệu tịnh. Và cái diệu tịnh này á, tức là cái sự không có vấn đục. Tâm mình không có bị vấn đục bởi danh, bởi lời, bởi tài, bởi sắc. Và đây là cái sự tinh khiết lớn nhất mà mình có thể đạt được. Và sự tinh khiết này chỉ có thể đạt được khi mà mình thực chứng được Niết Bàn. Vậy cho nên 4 đức của Niết Bàn thường là cả tình phải được hiểu như là vậy. Thì mới có thể nói rằng 4 cái đó không phải là tà kiến điên đạo. Còn nếu không thì nó vẫn là tà kiến điên đạo. Nếu không hiểu thì nói rằng giáo lý về thường lạc ngã tịnh nó đi ngược lại với giáo lý Nguyên Thủy Đức Thế Tôn. Tại vì thường lạc ngã tịnh là 4 cái điên đạo kiến. Nhưng mà nếu mình hiểu trong cái văn mạch của bản môn Tích Môn, mình thấy rằng thường đây là chân thường, nó vượt thoát ra khỏi cái ý niệm thường và vô thường. Lạc ở đây là diệu lạc, nó vượt thoát khỏi cái ý niệm khổ và lạc. Ngã ở đây tức là chân ngã, nó vượt thoát cái ý niệm ngã và vô ngã. Và tình đây nó vượt thoát cái tình đây tức là diệu tịnh, nó sự trong sáng hoàn toàn, nó không có dính líu gì tới cái chuyện tịnh và bất tịnh của bản môn, của Tích Môn. Có một cái ví dụ rất là mầu nhiệm, nó có thể cho mình thấy được cái giáo lý của Bụt nó như là một cái phương tiện quyền sáo. Phương tiện quyền sáo là tại vì có người bị kẹt vào cái ý niệm thường, cho nên Bụt mới chế ra cái phương thuốc gọi là vô thường để cho con người có thể hóa giải được. Thì cái bệnh thường chỉ có thuốc vô thường thôi mới trị được. Vì con người
cho là lạc đến cái không phải là lạc. Cho nên Bụt nói rằng cái đó không hẳn là lạc, cái đó là khổ. Thành khổ đó cũng là một cái phương tiện quyền xảo, một cái skillful means, một cái thang thuốc thôi. Nếu không có bệnh thì thuốc đó đâu có sai được, đâu có cần phải sai. Và vì con người cho là có cái ngã, có cái ngã riêng biệt, cho nên Bụt mới dạy vô ngã. Và vô ngã là thuốc để trị bệnh ngã thôi. Và con người tin vào tịnh, cho nên Bụt mới dạy bất tịnh để cho con người đừng có đam mê. Thì tất cả những cái vô thường, vô ngã, khổ và bất tịnh đó là những cái phương tiện quyền xảo. Và những phương tiện quyền xảo đó mình phải vượt luôn. Chúng có lý nói rằng cái thuốc này nó quý quá mà nó vất thiếu uống, thành mình uống vô là nguy á. Nếu không có bệnh uống vô là hơi nguy á. Có phải vậy không? Bởi vì vậy cho nên giáo lý của ta là chiếc bè nó đưa qua sông rồi thì các ngươi đừng có đổi chiếc bè mà đi, nên để chiếc bè trở lại. Vì vậy cho nên đây là một cái bài giảng nó chuẩn bị cho mình đi vào lâm tế lục. Tại vì lâm tế lục là thuốc rất là đắng, thuốc rất là mạnh. Và nếu mình kẹt vào lâm tế lục là mình chết luôn. Thì cũng như là mình quẹt cái diêm này là mình để có ngọn lửa. Quay diêm á, nó có mục đích là tạo ra ngọn lửa. Thì cái giáo lý vô thường á, vô ngã đó, nó có mục đích là giúp cho mình có được cái tuệ giác, cái insight về vô thường và vô ngã. Thì quay diêm á, tức là phương tiện quyền xảo. Và phương tiện quyền xảo đó là để mà làm phát sinh ra cái tuệ giác về vô thường và vô ngã. Nhưng mà khi mà tuệ giác vô thường vô ngã nó được phát sinh thì nó thiêu đốt quay diêm, nó thiêu đốt cái quay diêm. Vì vậy cho nên cái quay diêm á, là vô thường, khổ, vô ngã và bất tịnh, đưa ra để làm thang thuốc thôi. Nhưng mà khi mà cái thang thuốc đó chữa bệnh rồi, chữa được bệnh rồi thì thuốc đó không có cần xài nữa. Thì giáo lý của Bụt như là ngón tay chỉ mặt trăng, giáo lý của Bụt như là thuốc trị bệnh. Nếu không có quay diêm thì làm sao có ngọn lửa? Thì những cái giáo lý của Bụt đó, như là vô thường, vô ngã, bất tịnh, nó rất cần thiết để làm sinh ra tuệ giác. Nhưng mà khi mà tuệ giác sinh ra rồi thì nó đốt cháy cái giáo lý, vô thường, vô ngã, bất tịnh. Và khi nào vượt thoát được rồi thì mình mới đạt được cái niết bàn. Nó hay như vậy. Thành ra cái ví dụ của hộp diêm nó rất là hay. Nó giúp cho quý vị thấy được là những cái người mà có cái khuynh hướng giáo điều nó bị kẹt vào giáo điều, thì những người đó sẽ khổ. Cũng như người bắt rắn mà không biết bắt rắn thì rắn nó trở lại nó cắn mình. Thì Bụt có nói rất rõ ràng là cái giáo lý của ta cũng nguy hiểm lắm. Giáo lý của ta là rắn đó, nếu mà quý vị không có biết sử dụng thì nó sẽ cắn quý vị. Và không có vị đạo sư nào ở trên thế gian nói như vậy cả về giáo lý của chính mình. Giáo lý của ta rất là cần thiết cho các ngươi. Nhưng mà nếu các ngươi không biết sử dụng thì các ngươi sẽ chết vì giáo lý của ta. Và đệ tử của Bụt chết vì giáo lý của Bụt cũng khá nhiều. Và thầy Lâm Tế cũng vậy. Thầy cũng nói như vậy. Và đệ tử của con cháu của Tổ Lâm Tế là chết vì giáo lý của Tổ Lâm Tế rất là nhiều.
tại vì học hỏi rồi kẹt vào chữ nghĩa, không có biết rằng những cái giáo lý của Ngài, những cái gậy của Ngài, những cái tiếng hét của Ngài đều là những phương tiện cả, kẹt vào đó chết hết. Và như vậy thì mình đã thấy được cái liên hệ giữa lạc và lạc, giữa lạc không biết hoa và giữa lạc biết hoa. Và mình thấy rằng cái lạc nào không biết hoa mà nó có khả năng đưa tới cái lạc biết hoa, thì cái lạc đó là cái lạc mình có thể sử dụng được. Còn cái lạc nào mà không có đưa tới cái lạc biết hoa, cái lạc đó không phải là chân lạc, cái đó là khổ. Và kinh Người Bắt Rắn nó có nói tới chuyện này, nó có sự hiểu lầm. Đức Thế Tôn nói tại sao chúng ta không có an lạc trong khi chúng ta thực tập? Chúng ta có thể hiện pháp lạc trú, nhưng mà thầy Arita Alesa, thầy nghĩ rằng lạc đó, thầy nghĩ cái lạc đó, cái hạnh phúc đó trong cái văn mạch của sự hưởng thụ dục lạc, cho nên thầy mới sai. Trong cái đó Bụt dạy là chỉ có những cái lạc nào nó thanh thoát, nó nhẹ nhàng, nó nuôi dưỡng, nó đưa tới cái lạc lớn, thì tất cả những cái đó mình đều có thể sử dụng được. Trong khi thầy Arita thì nghĩ rằng, thì thầy hiểu lầm Đức Thế Tôn, thầy nghĩ rằng là hành lạc là không có chướng ngại cho sự tu tập.